Ơi, chào mấy anh em. Thì hôm nay Quang sẽ giới thiệu cách hướng dẫn sử dụng ờ, cây súng uh, handgun cầm tay và cách nhận biết khi cây súng của mình đã lên đạn hay chưa. Thì súng ống thì nó có nhiều loại lắm, nhưng mà Quang chỉ nói theo kiến thức của Quang với lại những cây súng mà Quang đang có. Thì những cái video mình nói đây là nhằm mục đích là cho mấy anh em mình học học biết sử dụng chút xíu, rồi biết thêm để hiểu biết thêm chút xíu thôi, không không nhằm những cái mục đích nào khác. thì thì cái của em có cái này, cái cây này là cái cây cây này của Đức. Cây này là một trong những cây cũng cũng được đó, cũng được. Thì trên thị trường bây giờ có những hãng cũng nổi tiếng, trong đó Úc cũng có một cây G-Lock. Cây đó, cái loại đó nó rất là tốt. Thì sau khi mình mua về thì thường thường á, họ cũng có cái hướng dẫn sử dụng, sách rồi, và có đặc biệt là tùy theo hãng. Những cái hãng này nó có cái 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 bao bì này. Cái bao bì này là cái gì? Bao bì này là họ để một viên họ để một viên đạn, là họ trước khi cái súng này xong xuôi họ làm clean up tất cả mọi thứ thì họ bắn trước một viên để họ test. Có thể họ bắn trước đó, nhưng mà cái này cái viên này là viên họ test. Thì ý họ nói về trên phong bì là có số của cây súng đó, cái số cây súng đó, và tất cả những cái thông tin về cái gì, cái loại đạn sử dụng, kiểu và hãng xuất xưởng, có tên, có đồ đàng hoàng hết. Đó là những cái hãng lớn thì đôi khi nó kỹ. Thì cây này là của Đức. Cây này của Đức. Thì khi qua mua cây này thì nó có hai băng đạn đi kèm, và ba ba cái kiểu mà mình thay đổi cái cầm tay. Mình thay đổi phía sau và hai cái bên hông này, và phía sau, tùy theo cái size, cái kích cỡ của tay của mỗi người. Kích cỡ tay của mỗi người thì Quang dùng cái loại trung bình. Thì miễn sao mình thay sao mình mở cái phía này, vừa Quang không có mở mấy cầm, mở cái lốc này dễ lắm, đẩy cái chốt này ra, rồi nó có cái cái ngàm, mình bật qua bật lại là mình rút cái này ra, thay cái nào mình thích, rồi thay hai miếng bên hông này, thay cái nào mình thích. Thì thì khi qua mua nó có hai băng đạn. Thì thường thường á thì đối với Quang á, thì Quang nạp đầy hai viên, hai băng, mỗi băng nó 15 viên. Thì khi mình bắn tới đâu á thì cái lò xo dưới này nó đẩy lên, viên đạn nó nhảy theo cái số trên đây, thì mình có thể mình biết là nó còn bao nhiêu viên đạn hay không. Cây này á, thì lúc mà mình á, lên, chỉ có cái người sử dụng á, chỉ có những người cầm cái súng này á nó biết là cái cây này lên đạn hay không. Thì hầu như cái mẫu sau này nó là như vậy. Tại vì sao? Tại vì cây này thì đặc biệt hơn, thì thấy không, chỗ này nè, đó, nó có cái nóc này á, là cái mà mình để rớt cái băng đạn xuống. Thì thường thường á, người ta chỉ thiết kế một là bên hông đây, hai là bên hông đây, tùy theo tay trái tay phải. Nhưng cái thằng này nó tiện hơn, nó làm như vậy để anh chi, để cho là tiện cho người. Cái design này nó gọn hơn, nó khỏi sometimes thỉnh thoảng mình bị cón cái này, cái nó rớt cái băng đạn xuống. Còn cái này là nó tiện luôn cho hai bên, tay trái tay phải luôn. Thì cái này cũng là một cái tiện ích rất là hay. Đối với cây này thì thường á, sau này á, cái mẫu 9 ly này á, thì 9 ly thường thường nó có ba loại kiểu. Cái kiểu này thì gọi là kiểu lớn, xong có một cái kiểu compact là nó nhỏ lại chút xíu, thì có compact còn có đây, để lát còn nói sau, và một cây nhỏ hơn nữa. Thì thường thường bây giờ sau này nó có cái chốt safety này nè, thấy không? Ví dụ như cái cò này nè, quân để tới đây nó không bao giờ bắn được cái đó. Nhưng mà khi mình bóp hai cái luôn,
bóp tới đây nó vô một nửa rồi ha, nó vô tới đây xong thêm cái nữa mình mới bắn được cái cụp thấy không. Thì người ta không có muốn dùng cái chốt safety hay là một cái dấu hiệu gì bên ngoài, thành đôi khi tùy theo hãng mình không thấy được, nhưng mà chỉ có người sử dụng. Ví dụ như bây giờ nhìn kỹ nè, ở trong cái chỗ lỗ chỗ này nè, nó không có không thấy tối thui đúng không, không thấy một cái gì không. Nhưng mà khi mà Quang bỏ cái băng đạn vô, Quang lên đạn một viên, tức là trong đây nó có một viên rồi, thì khi mình sử dụng, nếu mình sử dụng thì mình đối mặt vô, mình sẽ thấy trong đây nó có một cái chấm đỏ, thấy không? Trong là cái chấm đỏ khi mình lên đạn, cái viên đạn nó lên thì đồng thời có một cái chốt đưa ra đây, thì mình sẽ thấy chấm đỏ, tức là mình hiểu rằng là cái súng này đã được lên đạn rồi và nó chuẩn bị bắn, sẵn sàng để mình bắn rồi. Thành ra ngoài cái người sử dụng ra thì cũng hạn chế ít khi mà ai biết được cái súng đó. Thì cái đó là cái cây này. Thì nếu mà mình thấy được cái này á, thì mình có thể mình biết là nó đã lên đạn rồi. Tại vì chỉ có cái viên đạn mình lên rồi, nó nằm trong đây, nó mới lòi ở cái này. Thì hầu như cái loại lớn nó thiết kế sau này là vậy. Còn bây giờ Vân nói qua cái loại nhỏ này thì nãy Vân nói đó, cái loại compact thì Quang cũng có mua 2 băng đạn luôn. Thì cái loại này nó nhỏ hơn, thấy không? Đó, bạn thấy không? Sao hai cái này nhỏ hơn, nó có một loại nhỏ xíu hơn nữa, nhỏ hơn nữa. Thì cái loại đó thì chỉ có bỏ vô bắn cũng có thể lên đạn, nhưng mà hầu như cái loại nhỏ hơn đó mình để mình giấu, mình đi trong người á, thì bắt đầu nó sẽ có chỗ đây, nó có một cái chốt safety. Bây giờ Quang sẽ cho mọi người thấy. Thì lúc đầu tiên thấy ở trên này nó phản băng, thấy không? Ở trên đây nó phản nè, đồng ý nó có cái nốt này nè, nhưng mà nó phản đó, không có cái gì hết đó. Thì khi Vân bỏ vô, Vân lên một viên đạn, Vân lên một viên, thì mọi người thấy không, cái chốt này nó bung lên. Khi cái chốt này nó bung lên thì tại vì khó thấy chứ bên hông nó đều màu đỏ, chốt này nó bung lên, cái người ngồi nhìn vô thì họ biết á, là cái súng này nó được lên đạn, một viên nằm trong đây rồi đó, rồi. Và khi thấy cái chốt đỏ này nè nó hiện lên á, là đồng thời người ta sẵn sàng ta bắn rồi đó. Cẩn thận, thành khi mình, nhưng mà cái chỗ này là có cái chốt an toàn, khi mình lót lại như vậy thì cái súng này bắn không được, trừ khi mình mở nó ra. Thành khi mọi người mà thấy bất kỳ một cái súng lớn nhỏ nào, bất kỳ khi á, mà cái chốt gọi là cái chốt an toàn mà nó bật lên cái nút đỏ, tức là nó cứ thấy cái nút đỏ là cái súng nó bắn được rồi. Nó gọi là fire, cái nút đỏ là nút fire, là nó bắn được rồi đó. Thành ví dụ như còn lên này, đóng lại còn bắn không được không? Nhưng mà con mở là kêu cụp liền, thấy chưa? Còn đóng lại bắn không được, mở ra kêu cụp liền, thấy chưa? Thành cái đó là mọi người có thể nhận thấy là lên đạn nhưng mà chưa gài an toàn là chưa bắn, lên đạn và mở khóa an toàn là chuẩn bị bắn. Thì có những cây nó không có khóa an toàn, có những cây có, thì tùy theo cái sở thích của khách hàng. Thành có chỗ có hãng nó design, có hãng nó không. Thì hai cái cây này của Quang đều sử dụng đạn 9 ly. Thì có thể sắp tới Quang sẽ hướng dẫn nói về cái đạn 9 ly với lại nhiều loại đạn khác nhau để cho mấy anh em biết và phân biệt. Tại vì ở đạn đây là nhiều lắm, làm rất là đẹp đó, làm rất là đẹp. Ví dụ như thấy mấy viên này không, còn thấy những cái hộp này không, những cái hộp này á hầu như là cũng là từ hãng súng và cũng từ những cái công ty làm đạn này ha. Viên đạn rất là đẹp. Cái gì để Quang nói là cái clip sau. Thì đó, ở đây là cái cách nhận biết.
lên đạn hay chưa. Còn cái cách sử dụng khi á, mình cầm á, mấy anh em thấy không, chỗ này nó có 2 ngón là y chang cái tay mình là mình cầm nè. Khi mình cầm một cái cây súng á, lúc nào mình cũng cầm gì hết. Cái ngón tay này mặc dù lúc đó bắn hay không bắn không cần biết, khi mình cầm lên á, mình cầm như gì. Mấy anh em có thường coi YouTube có thể thấy, hay là coi phim có thể thấy cảnh sát lúc nào, hay là một những người mà được train rồi, những người mà được qua huấn luyện rồi, từ lúc nào họ cũng cầm gì, họ kẹp cái súng trong người là hay giữ. Cái hai là cái đầu súng lúc nào cũng chỉ xuống, trừ khi đến lúc họ bắn họ mới đưa cái tay vô. Chứ còn ví dụ như họ cầm họ kêu ok, ví dụ như cảnh sát cầm kêu cả tội phạm kêu giơ tay lên này kia nữa, họ chưa bắn họ dẫn cái tay gì, hoặc là họ cầm cái súng họ chạy đi theo tội phạm họ vẫn cầm gì, không bao giờ họ để cái tay gì mà họ chạy đi hay là họ quên gì nó, họ cầm gì họ chạy, trừ khi lúc đó họ bắn họ đưa tay vô họ bắn. Thành cái súng lúc nào cũng được cái tay gì, cái ngón tay bắn á, ngón tay trỏ bắn á, lúc nào cũng gì thì chỉ xuống. Và khi mấy anh em cầm không có được vững á, thì mình có thể cầm thêm 2 tay, thì cái tay mình nào lúc nào cái tay thứ hai ôm cái súng gì, thấy không, và cái ngón trỏ ngón cái mình ép vô gì, và cái ngón này mình kẹp gì, đừng có kẹp ngang cái súng đây, đừng có kẹp ngang cái bá ở trên, tại vì khi nó bắn á, thì cái này nó giật tới giật lui, nó chạy tới chạy lui thì có thể nó kẹt cái ngón tay mình vô, và cũng có thể nó bị kẹt cái súng lại. Đừng có bao giờ để lên phần trên, để phía dưới phần dưới thôi. Yeah. Cầm súng chặt giữ lại gì đó, mình giữ lại. Không thành mấy anh em để ý đó, mình cái đó là cái điều khác biệt của những người được cầm cái súng mà được giống như được chỉ, được huấn luyện, được biết tới. Còn ngoài ra những cái súng thời chiến tranh hồi trước thì hầu như nó không có những cái nhiều cái tiện nghi lắm. Thì đó là cái cách sử dụng của mình. Và sau khi mỗi lần mình đi tập bắn về á, mình phải lau súng, mình lau chùi mình mở ra, mình lau chùi bên trong, lau chùi nòng, lau chùi hết, rồi xong mình cất lại. Nếu mà nhà nào mà có cái tủ sắt á thì mình cắt tủ sắt, còn khóa lại, còn không là mình bỏ vô cái hộp giống như đây, hoặc là nó có một cái tủ nhỏ khóa lại. Còn không thì các bạn, mấy anh em phải dùng cái khóa này nếu mà muốn an toàn. Thì cái khóa này là một cái khóa để dùng ra khóa cây súng này lại đó, khóa lại như vậy, khóa lại như vậy đó, mấy anh em thấy không, khóa lại như vậy. Và đồng thời á, ngoài ra họ cũng còn có một cái khóa không á, cái khóa nó tròn còn cỡ như đây thôi, họ ép nó vô đây, họ khóa lại thì cái nguyên cái chỗ này nó lót cái chỗ này lại, nó không nó cho cái đụng vô cái co này cũng như không. Tại vì là mình phải tránh xa trẻ em đó, tại vì ở dưới đây trẻ em mà ở đây mà trẻ em dưới 18 tuổi nó hay tay máy nó rời vô, thì mình là cái người trách nhiệm cái cây súng của mình. Để như Quang nói, cây này thì nó rẻ hơn, thấy không, thành cái bộ phận ở trên đó nó là bằng thép, xong nó xi, thành mấy anh em có thể thấy sometimes nó hay bị chày chút xíu, thì nó xi, nó không có được làm thép nguyên chất giống như cái này. Thì đó là cây này thì từ Brazil, nhưng mà lắp ráp ở Mỹ. Cây này thì nó rẻ thôi, mà Quang thích cái cây này thì cái mẫu thôi, Quang thích thôi, ngầu Quang thích thôi. Có thể thì ở đây người ta khi mình thì ở đây cơ bản với đây Quang nói sơ vậy thôi. Mình nếu mà mấy anh em có muốn biết cái gì hay muốn tìm hiểu cái gì thì cứ comment ở dưới, rồi Quang sẽ review cái đó cho mấy anh em coi, mấy anh em biết thêm. Thì mấy anh em mình cho vui thôi, mấy cái này là giống như đồ chơi con trai mà, vui học hỏi qua lại thôi. Yeah. Cảm ơn mấy anh em, chúc anh em vui vẻ.